Lào, người hàng xóm của Việt Nam, đất nước này không hề nhỏ. Diện tích của Lào vào khoảng 237.000 km vuông, tức là bằng 2/3 diện tích của Việt Nam. Thế nhưng dân số của Lào thì chưa đầy 8 triệu người, chỉ khoảng 7,6 triệu người thôi, tức là cũng chưa bằng dân số Hà Nội, vốn đã hơn 8,5 triệu người. Nghe có vẻ vô lý nhưng thực ra thì lại hoàn toàn thuyết phục. Vì sao Lào rộng bằng 2/3 Việt Nam nhưng dân số thì quá ít? Muốn hiểu vì sao Lào rộng như vậy mà dân thì lại thưa, dân thì lại ít thì phải bắt đầu từ một thứ gốc rễ của mọi nền văn minh, gốc rễ của mọi quốc gia, đó là địa lý và địa hình. Một đất nước thì cũng giống như một mảnh đất để mà dựng nhà. Mảnh đất bằng phẳng thì xây được chung cư, xây được nhà cao tầng, xây được chợ, người kéo tới đông. Mảnh đất là toàn núi đá thì xây cái nhà ở còn khó, nói gì đến việc xây cả thành phố. Với Việt Nam, chúng ta có nhiều vùng đồng bằng, tiêu biểu là đồng bằng sông Hồng và đồng bằng sông Cửu Long. Mặc dù chúng ta cũng có nhiều đồi núi nhưng vẫn có những vùng đồng bằng trù phú như vậy. Đây là hai vùng đất trũng, bằng phẳng, tràn đầy phù sa, sông ngòi dày đặc, mưa nắng, điều hòa. Còn Lào thì sao? Khoảng 70% diện tích của Lào là núi cao, cao nguyên, nào là đá vôi, nhiều chỗ lởm chởm núi đá dựng đứng, phủ đầy rừng già, độ dốc lớn và đất canh tác thì ít. Độ cao trung bình của cả nước Lào lên đến hơn 700 mét, cao gấp đôi, gấp 3 so với nhiều vùng đông dân của Việt Nam. Họ lại giáp dãy Trường Sơn chạy dọc đất nước này. Nhưng mà thực tế, dãy Trường Sơn không chỉ chạy dọc biên giới Lào, Việt Nam mà còn phủ gần như trọn phần trung tâm của nước Lào. Hàng chục dãy núi cao từ 1.000 đến 2.800 mét như những bức tường đá kéo dài hàng ngàn cây số khiến Lào giống như một quốc gia được xây dựng ở trên mái nhà. Núi cao thì sao? Núi cao thì tạo ra những vấn đề lớn như thế này. Thứ nhất là không đủ đất để mà xây thành phố. Một đô thị cần hàng trăm km vuông đất bằng phẳng, đường xá rộng, quy hoạch đều. Còn ở Lào, những vùng đất bằng phẳng hiếm hoi. Viêng Chăn là nơi tương đối phẳng nhưng cũng không đủ rộng để chứa một số lượng dân cư quá lớn. Thứ hai, cái địa hình như vậy thì khó giữ nước và giữ phù sa. Địa hình hình thành phù sa thì mới có cư dân đông. Lào không có đồng bằng, không có vựa lúa thì cũng ít vựa dân cư. Và thứ ba là địa hình chia cắt khiến bản làng không kết nối được với nhau. Người dân ở mỗi thung lũng như sống trong một thế giới riêng. Từ bản này sang bản kia cũng mất cả ngày đi bộ, mất vài cái quăng dao vì phải trèo đèo lội suối băng rừng. Điều này khiến cho dân cư không thể tập trung, tích tụ thành những khu vực lớn. Rất dễ hình dung, ở Việt Nam chỉ cần đi qua đồng bằng Bắc Bộ chúng ta sẽ thấy làng mọc nối làng, ruộng đến tận chân trời. Còn ở Lào, đường đi chỉ cần rẽ khỏi những quốc lộ là đã thấy lên dốc ngay. Những tỉnh như là Luông Pha Băng, Ô Đum Say, Siêng Khoảng hay là Phâu Sa Lì gần như là toàn núi và sau núi lại là núi. Hơn 2/3 diện tích của nước Lào có độ dốc lớn, có nghĩa là khó mà làm ruộng, khó mà mở khu công nghiệp, khó mà xây nhà và khó có những hạ tầng lớn như là sân bay, bệnh viện và trường học. Một nơi mà con đường còn khó vẽ thẳng thì cực khó để dân sinh sống. Đồi, núi và hãy nói chi tiết hơn về núi của Lào. Lào là một trong những vùng có địa chất đá vôi, còn gọi là karst, rộng bậc nhất tại Đông Nam Á. Đá vôi mà làm du lịch thì cũng đẹp đấy, nhưng mà để sinh sống thì lại rất là khắc nghiệt. Ở đây đất mỏng, giữ ẩm kém, nước chảy ngầm, khó xây hồ chứa. Mặt bằng thì ít, toàn mõm đá và hốc đá. Cứ hình dung cuộc sống giống như đồng bào người Mông ở Tây Bắc của Việt Nam. Nhiều vùng Lào mùa mưa thì nước lại trôi đi hết, mùa khô thì lại khô quá, trồng cái gì cũng khó. Trước đây, rừng chiếm đến hơn 58% diện tích đất, nên làng bản cũng cách xa, dân cư thì rải mỏng. Bây giờ thì rừng cũng mất nhiều rồi, nhưng nói chung là cuộc sống ở Lào vẫn rất là chia cách. Người Lào vẫn sống rải rác theo những thung lũng nhỏ, mỗi bản vài chục, vài trăm nóc nhà, các bản làng cách nhau hàng chục cây, không có cơ hội để mà tụ hợp lại thành những đô thị lớn. Trong khi đó ở Việt Nam thì khu vực đồng bằng chúng ta thấy dân cư tụ lại rất đông. Đó là bài toán của địa hình, còn thêm một vấn đề nữa, đó là Lào, quốc gia duy nhất của Đông Nam Á, không có biển. Không có biển thì có liên quan gì đến số lượng cư dân hay không? Đông Nam Á là một khu vực mà chúng ta thấy mọi quốc gia đều gắn liền với biển, dù lớn hay là dù nhỏ, trừ Lào. Việt Nam, Thái Lan, Malaysia, Indonesia, Philippines, vân vân và vân vân. Tất cả đều mở cửa ra đại dương. Biển đem lại ngư trường, biển đem lại cảng biển, biển đem lại thương mại quốc tế, biển đem lại những thành phố, biển đem lại những khu công nghiệp ven biển. Và từ đó kéo dân cư về sinh sống. Trong khi đó, Lào là quốc gia duy nhất không giáp biển của Đông Nam Á. Điều này khiến Lào bị cắt khỏi những dòng chảy thương mại lớn. Không có cảng biển nghĩa là không có khu công nghiệp nặng, không có điểm trung chuyển quốc tế, không có đô thị biển, vốn là một động lực quan trọng để thu hút dân cư. Còn Lào, không một thành phố nào có được một lợi thế như vậy.
Đó là lý do vì sao ngay cả thủ đô Viêng Chăn của Lào cũng chỉ có khoảng 1 triệu dân. Đến thế kỷ 20, thế kỷ 21, Lào vẫn không có một cực tăng trưởng nào đủ mạnh để hút dân cư từ nông thôn ra thành phố. Nhìn sang Việt Nam, Hà Nội hút dân cư vì công nghiệp, dịch vụ, giáo dục và cơ hội mưu sinh. Thành phố Hồ Chí Minh cũng vậy, thành phố Hồ Chí Minh còn mạnh hơn nữa về kinh tế, cảng biển, xuất khẩu, thương mại quốc tế. Đà Nẵng, Hải Phòng, Cần Thơ đều có những vai trò kinh tế rõ ràng. Còn Lào, không biển, không công nghiệp nặng, không những khu chế xuất quy mô quốc tế, không thương mại hàng hải và không trung tâm tài chính. Thế nên, dân cư cũng không thể phình to ra. Thủ đô Viêng Chăn dân số như đã nói chỉ khoảng 1 triệu người. Những thành phố lớn khác như là Luông Pha Bang hay là Savanakhet thì dân số chỉ như những thành phố miền núi của Việt Nam trước đây mà thôi. Nhỏ xíu nếu so với tiêu chuẩn đô thị của Việt Nam. Và khi nói đến chuyện vì sao dân Lào ít, ta không thể bỏ qua yếu tố kinh tế. Bởi kinh tế mà yếu thì mọi thứ phía sau cũng đều yếu theo. Thu nhập bình quân đầu người của Lào là rất thấp. Con số này thì chỉ bằng khoảng một nửa so với Việt Nam. Đã vậy, Lào còn đô thị hóa rất chậm, tỷ lệ người sống ở thành phố chỉ khoảng 37%, thấp nhất cả Đông Nam Á. Mà đô thị mới là nơi kéo dân về, có việc làm, có bệnh viện, có trường học, có cơ hội làm giàu. Việt Nam có Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng, Cần Thơ và nhiều thành phố khác, mỗi năm hút cả 100.000 người, và Lào thì không có những thỏi nam châm dân số kiểu đó. Một phần quan trọng nữa là mô hình kinh tế của Lào phụ thuộc nhiều vào thủy điện và khai khoáng. Nghe thì hoành tráng nhưng hai ngành này lại không tạo ra nhiều việc làm. Ví dụ, một nhà máy dệt may ở Việt Nam có thể tuyển hàng chục nghìn công nhân, còn một nhà máy thủy điện ở Lào trị giá cả tỷ đô nhưng chỉ cần vài trăm người để vận hành. GDP có thể tăng nhưng người dân thì không có cơ hội để tìm việc làm. Thế nên dân cư vẫn sống rải rác ở trên núi, không tụ lại ở thành phố. Dân số tự nhiên không thể bùng nổ lên. Vậy đâu là thành phố đông dân nhất của Lào? Thành phố đông dân nhất của Lào hiện nay là Viêng Chăn, khoảng 1 triệu người. Lý do thật ra rất dễ hiểu nếu ta nhìn vào địa lý và lịch sử của đất nước này. Viêng Chăn nằm trên một trong những vùng đất hiếm hoi tương đối bằng phẳng của cả nước Lào. Vùng đồng bằng nhỏ ven sông Mekong ở đây giống như một ốc đảo giữa biển núi. Đất dễ xây nhà, dễ mở đường, dễ làm nông nghiệp, và vì thế người dân tự nhiên ở lại sống ở chỗ này đông hơn những nơi bị núi non bóp nghẹt. Không chỉ vậy, Viêng Chăn còn nằm ngay sát biên giới Thái Lan, quốc gia có nền kinh tế mạnh hơn rất nhiều. Chỉ cần đi qua cầu hữu nghị Lào-Thái là đến với thành phố Nong Khai, rồi tiếp tục đi là gặp trung tâm kinh tế lớn như là Udon Thani. Sự gần gũi này tạo ra một luồng thương mại, việc làm, giao thương và dịch vụ cực kỳ nhộn nhịp. Người Lào sang Thái làm việc, kinh doanh, buôn bán rồi quay về Viêng Chăn sinh sống. Bên cạnh đó, Viêng Chăn là trung tâm chính trị hành chính của Lào suốt hàng trăm năm. Đây là nơi đặt trụ sở Quốc hội, văn phòng Thủ tướng, các bộ phận ban ngành, đại sứ quán nước ngoài, các tổ chức quốc tế và các cơ quan ngoại giao. Nơi nào có cơ quan cao cấp, nơi đó có nhiều việc làm. Nơi nào có nhiều việc làm, nơi đó có nhiều người đổ về. Nhân viên chính phủ, doanh nghiệp, sinh viên, người lao động từ các tỉnh xa như là Phong Sa Lì, Siêng Khoảng, Atapeu đều tìm đường đến Viêng Chăn để có cơ hội sống tốt hơn. Hạ tầng của Viêng Chăn cũng vượt trội hơn phần còn lại của Lào. Đường xã ở đây rộng và phẳng, bệnh viện lớn hơn, trường đại học nhiều hơn, sân bay quốc tế Hoa Thay nằm ngay trong thành phố, siêu thị và dịch vụ đa dạng hơn so với những thị trấn và miền núi. Một thành phố sống tiện hơn thì tất nhiên sẽ đông hơn, bởi không ai muốn rời đô thị tốt để quay về bản làng hẻo lánh, nơi đường đi khó khăn, dịch vụ hạn chế và cơ hội việc làm thì ít. Cuối cùng phải nói đến yếu tố lịch sử của Viêng Chăn. Từ thời Vương quốc Lan Sang rồi giai đoạn Pháp thuộc cho đến hiện đại, Viêng Chăn luôn là trung tâm quyền lực. Hơn 600 năm phát triển liên tục khiến nơi đây trở thành cái nôi dân cư đông nhất của nước Lào. Trong khi những vùng khác của nước Lào mãi là đồi núi, rừng rậm và sông suối chia cắt, thì Viêng Chăn lại được thiên nhiên chìa ra một mảnh đất tô đẹp ngay sát sông Mekong, nơi phù sa bồi đắp, nước dồi dào và thương mại thì dễ dàng. Chính sự kết hợp giữa vùng đất phẳng hiếm hoi, vị trí đắc địa nhìn sang Thái Lan, vai trò thủ đô lâu đời, hạ tầng tốt nhất cả nước và dòng sông Mekong chảy ngang đã biến Viêng Chăn thành thành phố duy nhất của Lào, chạm ngưỡng triệu dân. Trong một đất nước toàn núi, Viêng Chăn giống như nơi duy nhất đủ bằng phẳng, đủ rộng lớn để chứa đông người. Và đó là lý do không một thành phố nào của Lào có thể vượt qua được Viêng Chăn. Tổng kết lại về câu chuyện đất nước Lào, vì sao diện tích bằng 2/3 Việt Nam nhưng dân số quá ít? Ta thấy rằng kinh tế của họ chưa tốt, thu nhập thấp, đô thị hóa thấp, ngành nghề không tạo ra nhiều việc làm, địa hình toàn núi lại còn không có biển, nên Lào không có bệ phóng để dân số vọt lên như Việt Nam chẳng hạn. Không phải người Lào không cố gắng mà họ bị địa lý và kinh tế trói tay quá nhiều. Thành ra, dù diện tích lớn bằng 2/3 Việt Nam, dân số Lào vẫn chỉ quanh quẩn hơn 7 triệu người một tí, chưa bằng Hà Nội. Một đất nước rộng nhưng lại không sống động cho lắm. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.